nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ứng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký tập 19. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Địa điểm Cư Sĩ Lâm, Singapore. Kỳ thực, cái thọ đó là một quan niệm sai lầm của phàm phu chúng ta. Phàm phu chúng ta cho rằng tôi có phước cần phải biết hưởng phước, có phước mà không biết hưởng, dường như nhìn người đó là kẻ ngốc, kẻ khờ. Có phước cũng không biết hưởng. Thực ra có phước không hưởng là họ đang hưởng phước chân thật. Phàm phu chúng ta không biết chân thật hưởng phước. Nói lời thành thật, có phước họ đang hưởng, đó không phải là hưởng phước mà đang thọ tội. Cái không hưởng phước đó mới là hưởng phước chân thật. Cái này rất ít người có thể thể hội được. Chúng ta nhìn thấy Phật Bồ Tát tự do tự tại như thế, du hí nhân gian, du hí lục đạo, đó chân thật là đang hưởng phước. Cho nên cái không thọ phước báo này, đó là cực kỳ sáng suốt. Cái này gọi là phước tuệ song tu, phước tuệ đầy đủ. Lập chí phải kiên cường, không sanh khiếp nhược. Chí nguyện kiên cường là được sanh ra từ trong học vấn. Không có học vấn cao sâu, rộng lớn, thì cái chí nguyện kiên cường đó rất khó lập. Có người nào không muốn lập chí kiên cường đâu. Tại vì sao nguyện lực của chúng ta vẫn không có cách gì mạnh lên được? Nguyên nhân chính là do chúng ta biết quá ít về chân tướng sự thật. Trí tuệ học vấn của chúng ta không đủ, nên thường hay nảy sinh cảm giác tự ti. Rất dễ dàng lùi mất tâm Bồ Đề, rất dễ dàng thói chuyển. Đạo lý là chỗ này. Nhìn thấu, buông xả, cầu sanh tịnh độ, tức thử tiện thị hàng trụ. Mấy câu nói này, đặc biệt là ở cái thời đại hiện đại này của chúng ta, như thế lập chí kiên cường. Chúng ta phải lập cái chí gì vậy? Cái chí thành Phật, cái chí rộng độ chúng sanh. Phải lập cái chí này. Hay nói cách khác, chúng ta thực sự phải làm Phật, phải làm Bồ Tát. Làm vào lúc nào vậy? Làm ngay hiện tại. Hiện tại làm Phật, Bồ Tát. Xin thưa với các vị, không phải là Phật Bồ Tát chân thật. Phật Bồ Tát gì vậy? Tương tự. Tông Thiên Thai nói lục tức, tương tự tức. Chúng ta noi theo Phật Bồ Tát, cái hình dạng đó mà học tập. Chính là ở nơi đây tôi nhiều lần nhấn mạnh với các vị đồng tu. Số lần nói nhiều rồi, ấn tượng của bạn sâu, sẽ không bị quên. Làm Phật, làm Bồ Tát chính là làm người tốt, làm tấm gương tốt. Đây là lời chân thật. Nhưng mà chúng ta hoàn toàn không lấy đó làm thỏa mãn. Lấy đó làm thỏa mãn rồi, bạn ngày nay cả đời làm người tốt, việc tốt, đời sau
chẳng qua được phước báo nhân thiên mà thôi, không thể ra khỏi tam giới, không cứu cánh. Cho nên phải mở rộng tầm nhìn. Đó chính là nhất định phải ngay trong đời này cầu sanh tịnh độ, sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc. Phần trước cũng đã báo cáo qua với các vị rồi. Thế giới Tây Phương là nhất chân Pháp giới. Chúng ta không chỉ đã ra khỏi 6 cõi luân hồi, mà đã vượt ra khỏi 10 Pháp giới rồi. Không những vượt khỏi cõi nhân thiên này, cả 28 tầng trời chư thiên, mà Thanh Văn Duyên Giác Bồ Tát cho đến Phật của Quyền giáo, chúng ta đều vượt qua. Thế giới Tây Phương là nhất chân Pháp giới, vượt khỏi 10 Pháp giới, gặp được A-di-đà Phật, được oai thần bổn nguyện của A-di-đà Phật gia trì. Trí tuệ năng lực của chúng ta không có khác gì với chư Phật Như Lai. Thật sự có thể thị hiện tấm gương tốt ở nơi cư trú của tất cả chúng sanh, trong tận hư không khắp Pháp giới. Cái này chính là ở trong Phật Pháp gọi là cần dùng thân gì độ được, liền hiện thân ấy. Bạn mới thật sự được đại tự tại. Tâm làm tấm gương tốt, quyết định không được thoái chuyển. Cầu sanh tịnh độ, cái nguyện này nhất định không được thoái chuyển. Điều này chủ yếu là về chúng ta cái này. Nhất định phải thấy rõ, nhất định phải buông xả. Nhìn thấu buông xả, phạm vi nhỏ mà nói, là đối với tự tư tự lợi. Cái ý nghĩ này phải nhìn thấu. Cách làm tự tư tự lợi phải buông xả. Phạm vi lớn mà nói, đối với thân tâm thế giới phải nhìn thấu, phải buông xả, chúng ta mới có thể được sanh tịnh độ. Đối với thế giới này còn có một mảy may lưu luyến là không thể giảng sanh rồi. Cho nên thân tâm thế giới phải buông xả. Như thế, cách làm như vậy của bạn là một cách rất tự nhiên, đã tương ưng với tông chỉ của Kinh Kim Cang rồi. Kinh Kim Cang hỏi làm thế nào hàng phục tâm? Phải trụ vào đâu? Hai cái vấn đề này đều giải quyết rồi. Chúng ta đem tâm trụ vào thế giới Tây Phương Cực Lạc. Cái chỗ này tất cả vọng tưởng phân biệt chấp trước một cách rất tự nhiên đã hàng phục rồi. Chân tâm bất hiện. Chúng ta nói cụ thể một chút. Tâm thanh tịnh, tâm bình đẳng, không thể hiện tiền. Thanh tịnh bình đẳng chính là chân tâm. Toàn hữu vọng chướng. Vọng chính là vọng tưởng. Thế Tôn trong Kinh Hoa Nghiêm nói, tất cả chúng sanh đều có trí tuệ đức tướng Như Lai. Bởi vì vọng tưởng chấp trước mà không thể chứng đắc. Chứng tỏ vấn đề là vọng tưởng chấp trước. Vọng tưởng không ngừng đang phát triển, đang tăng trưởng, đã biến thành sở tri chướng. Chấp trước cũng là không ngừng đang phát triển, không ngừng đang tăng trưởng, đã biến thành phiền não chướng. Đây là Phật Pháp gọi là hai chướng. Hai chướng từ đâu mà ra vậy? Là từ vọng tưởng chấp trước mà ra. Vọng tưởng chấp trước là nguồn gốc của tất cả chướng.
Vọng bất trừ tận, nhi giết an trụ, như như chi chân. Tức thử nhất niệm, y nhiên thị vọng tưởng. Có thể thấy vọng tưởng khó trừ, chân tâm khó hiện tiền. Không phải là việc dễ dàng. Chúng ta phải cố gắng, phải nỗ lực, phải đem cái sự việc này xem nó thật sự là việc lớn hàng đầu trong đời mà phải làm. Ngoài việc đó ra, tất cả đều là việc nhỏ. Đây mới là đại sự của cả đời chúng ta. Quyết định không được lơ là. Vọng bất trừ tận. Vọng mà chỗ này nói là chỉ kiến tư phiền não, trần sa phiền não. Kiến tư trần sa phải đoạn sạch, sau đó lại phá một phẩm vô minh, liền chứng một phần pháp thân. Đến lúc này mới an trụ vào chỗ chân thật như như. Chúng ta đối với loại người này xưng họ là pháp thân đại sĩ. Họ mới an trụ vào chỗ chân thật như như, cũng chính là phá một phẩm vô minh, chứng một phần pháp thân. Từ đó cho thấy ở chỗ này nói vọng phải trừ sạch là chú trọng ở kiến tư, ở trần sa. Chưa đến cảnh giới này, chúng ta muốn an trụ vào chỗ chân thật như như, cái niệm này vẫn là niệm vọng tưởng. Những đạo lý này, những lời này ở trong các buổi giảng không ngừng đang lặp lại, không ngừng đang nhắc nhở. Mục đích của nó muốn chúng ta từng giây từng phút không được quên mất, không được lơ là. Thì chúng ta dùng công mới như pháp, mới có một chỗ để nhập môn, để bước vào. Chỗ bước vào cần phải đem chướng ngại loại bỏ sạch. Thí dụ phần trước tôi nhắc đến niệm Phật với mọi người. Niệm Phật cứ thật thà mà niệm thì tốt. Thì như pháp, nếu thường xuyên thấp thỏm lo lắng, ta niệm lâu như vậy mà vẫn chưa được nhất tâm, không biết đến khi nào được nhất tâm, vậy là đang khởi vọng tưởng rồi. Niệm Phật điều kiên kỵ nhất chính là xen tạp. Bạn trong niệm Phật còn xen tạp một cái niệm đến khi nào được nhất tâm, bạn nói vậy thì công phu này của bạn đã bị hỏng rồi. Thật thà niệm, hoàn toàn không cần hỏi, thì một cách tự nhiên sẽ được nhất tâm. Nếu như có một cái ý nghĩ được nhất tâm chắn ngang ở nơi đó, bạn niệm Phật suốt đời cũng không thể được nhất tâm. Chướng ngại là ở chướng ở chỗ này. Đây là điều không thể không biết. Dưới đây kinh nói là, trong kinh Lăng Nghiêm nói, Phật nói với chúng ta: nhân minh chiếu sanh sở, sở lập chiếu tánh vong. Câu phía trước này là sự quán chiếu của trí tuệ bát nhã. Không sai.
Sanh là nói tất cả vạn vật sanh khởi. Cái chỗ sanh khởi đó, cái chỗ đó là nhất chân pháp giới, là chân như bản tánh. Câu phía trước này, nhân minh chiếu sanh sở. Minh chính là trí tuệ bát nhã. Câu này chính là cái mà nhà thiền gọi là minh tâm kiến tánh. Cái sanh sở đó chính là tánh. Minh tâm kiến tánh. Câu phía sau là không tốt rồi. Sở lập tánh chiếu liền biến mất. Nếu như ở trên sở, nếu có sở lập, cái lập này chính là trụ mà phía trước đã nói. Lập là gì vậy? Phân biệt, chấp trước. Thì trí tuệ bát nhã liền không còn. Từ đó cho thấy, sở dĩ trí tuệ bát nhã vốn có của chúng ta không thể hiện tiền, là do chúng ta có lập. Chúng ta không ít đồng tu đã từng nghe nói, cửa Phật có một câu nói: ở trong cửa Phật chẳng lập pháp nào. Lập một pháp, thế là sở lập, là tánh chiếu mất rồi. Ở trong cửa Phật chẳng lập pháp nào. Lại nói ở trong cửa Phật chẳng xả pháp nào. Chẳng lập pháp nào chính là cái mà trong bản kinh gọi là nên không chỗ trụ. Chẳng xả pháp nào chính là nói mà sanh tâm ấy. Cho nên rất nhiều câu hợp chung lại xem, thì cái ý nghĩa đó là rất rõ rệt, có thể đem ra làm chú giải cho nhau. Thì cái ý của Phật này bạn liền có thể sáng tỏ ngay. Nguyện giải Như Lai chân thật nghĩa. Đây chân thật là khai trí tuệ. Hai câu nói trong Kinh Lăng Nghiêm nói, lại nói tri kiến lập tri thì vô minh bổn. Cũng có không ít đồng tu thường hay có cái nghi vấn để ở trong lòng. Ở trong Phật Pháp nói, vô minh bất giác sanh tam tế, cảnh giới vi duyên trưởng lục thô. Đây là nói sự phát triển, diễn biến của 10 pháp giới. Hai câu nói này nói rất rõ ràng. Nguyên nhân ban đầu là vô minh. Vô minh từ đâu mà ra vậy? Đây là một vấn đề rất lớn. Thích Ca Mâu Ni Phật còn tại thế, đã có người đưa ra cái vấn đề này rồi. Có thể thấy cái vấn đề này không phải chỉ có một mình chúng ta có, rất nhiều người có. Tôn giả Phú Lâu Na ở trên Hội Lăng Nghiêm nghe Thích Ca Mâu Ni Phật giảng kinh, đã nảy sinh ra cái nghi vấn này. Thỉnh giáo lên Thích Ca Mâu Ni Phật, vô minh ban đầu do đâu mà ra? Tại vì sao lại có vô minh? Phật đã trả lời Ngài như thế này: tri kiến lập tri, thị vô minh bổn. Bạn thấy hỏng ở chỗ nào vậy? Là hỏng ở chữ lập. Tri kiến không có vấn đề gì. Tri kiến là Phật tri Phật kiến, trí tuệ chân thật. Ở trong trí tuệ chân thật, nếu bạn lập, đó chính là vô minh. Cùng chữ sở lập đó phía trước đều ở chữ lập đó. Lập, nếu bạn lập nên, vậy là sai rồi.
Bạn cái này vừa lập liền không phải tự nhiên, liền không phải mặt mũi xưa nay rồi. Cái thứ này là gốc của tai họa, chính là gốc rễ của vô minh. Gốc rễ vô minh. Vậy thì cái lập này phát triển đến ngày nay, cái hiện tượng đó là gì vậy? Tôi sẽ là như thế này thế nọ, tôi phải là như thế này thế nọ, tôi cho là như thế này thế nọ. Đây là lập phát triển rất thô. Bạn phải thế này, họ phải như thế kia. Được rồi, hai người hợp không được liền đánh nhau rồi. Đánh nhau vỡ đầu chảy máu, cuối cùng vẫn là công tôi. Bạn nói có oan uổng hay không? Sự xung đột giữa người với người, sự xung đột giữa quốc gia với quốc gia. Sự phát triển của hiện nay là gì? Chiến tranh giữa các vì sao. Tương lai xung đột giữa các vì sao. Từ đâu mà ra vậy? Chính là do mỗi người lập không như nhau. vốn dĩ không có lập mà. Vì sao phải lập? Hai quốc gia đánh nhau, tại vì sao đánh nhau vậy? Bởi vì họ đã lập một cái biên giới. Cái chỗ đó liền phiền phức rồi. vốn dĩ trên cái địa cầu này là không có biên giới. Làm gì có biên giới? Cứ muốn ở chỗ đó lập cái biên giới thì phiền phức liền xuất hiện ở chỗ nơi đó. Bất luận việc lớn, bất luận việc nhỏ, tất cả mọi gốc bệnh đều ở trên cái chữ lập này. Cho nên các vị hãy suy nghĩ thật kỹ cái kinh văn này. Hãy quán chiếu cái kinh văn này. Thường xuyên niệm tri kiến lập tri là gốc vô minh. Niệm mấy trăm lần, niệm mấy ngàn lần để thể hội cái ý nghĩa này. Bạn dần dần sẽ hiểu thôi. Sau đó mới biết chúng ta phải làm như thế nào để không có xung đột với mọi người, để không có xung đột với tất cả chúng sanh, để không có xung đột với 10 pháp giới y chánh trang nghiêm. Ta không lập nữa. Anh lập không có quan hệ gì, tôi không lập. Tự nhiên liền không có xung đột. Xung đột phải có hai bên. Một bên muốn tranh, một bên nhường nhịn thì đâu có xung đột gì. Không có xung đột. Một bên có một bên không là không có xung đột. Phật biết cái đạo lý này. Phật hiểu được chân tướng sự thật. Chúng ta học Phật phải học ở chỗ này. Chân thật học được rồi thì tất cả người, tất cả chỗ, tất cả việc, không có gì mà không tốt đẹp, đều tốt. Bạn nhìn lại đều sinh tâm hoan hỷ. Cái lúc đó mới là thật sự pháp hỷ sung mãn. Cho dù đến địa ngục A Tỳ cũng pháp hỷ sung mãn. Bạn thật sự được thọ dụng. Bạn thật sự sáng suốt, thật sự khai trí tuệ rồi. Cho nên cổ đức nói: đãng cầu tức vọng, mạc cánh mịch chân. Đây là đại đức xưa dạy chúng ta. Chúng ta chỉ một mực hạ công phu ở trên ngừng vọng, không cần đi cầu chân nữa. Tại vì sao vậy? Vọng chính là chân. Vọng ngừng rồi, nó chính là chân. Vọng thì vừa mới giảng, giống như sóng nước vậy. Sóng đang động ở đó, sóng ngừng rồi chính là nước mà. Còn muốn cầu nước để làm gì? Không nên đi tìm nữa. Khi ngừng lại chính là nước. Đãng tận phàm tình, biệt vô thánh giải. Không nên mỗi ngày nghĩ rằng tôi muốn thành Phật, thành A-la-hán, thành Bồ Tát. Cái này là vọng tưởng, vọng niệm. Làm gì có Phật Bồ Tát, làm gì có A-la-hán? Không có.
Chư Phật Bồ Tát A La Hán khác với chúng ta ở chỗ nào vậy? Người chúng ta có vọng tưởng, họ không có vọng tưởng. Kiến tư phiền não của bạn không còn, cái vọng tưởng này không còn, liền gọi bạn là A La Hán. Trần sa vô minh đã phá mấy phần rồi, liền gọi bạn là Bồ Tát. Vô minh tất cả đoạn sạch rồi, liền gọi bạn là Phật. Ngoài cái này ra, đến đâu để tìm Phật, Bồ Tát, La Hán gì nữa? Không có. Thật sự chỉ cần dứt phàm tình, không cần tìm hiểu thánh. Nếu bạn nhất định cầu, nhất định có cái gì bí mật, có cái gì huyền cơ, tôi phải đạt được nó, là bạn suốt ngày đang khởi vọng tưởng. Giống như có rất nhiều đồng tu gặp mặt tôi, nói: Pháp Sư, thầy tu rất giỏi, tu rất tốt, nhất định có bí mật gì, muốn tôi truyền thụ bí mật cho họ. Nếu như tôi muốn động cái ý nghĩ xấu, truyền bí mật cho bạn, được, phải bao nhiêu tiền tôi mới truyền cho bạn. Thế thì bạn nhất định sẽ đem tiền đưa cho tôi, có đúng không? Tôi truyền cho bạn vẫn là lừa gạt bạn. Làm gì có bí mật? Không có bí mật. Thật sự nếu như nói có bí mật, đều là gạt người. Phật Pháp là đại từ, đại bi. Ở trong Phật Pháp còn có bí mật, thế thì Phật đâu có gọi là từ bi được. Phật còn có gì thanh tịnh nữa? Nói lời thành thật. Bí mật chính là việc không thể nói cho người biết. Không thể nói cho người biết nhất định không phải là việc tốt. Việc tốt thì đâu có chuyện không nói cho người biết chứ. Bạn hiểu rõ cái đạo lý này. Phàm là người ta nói có cái gì bí mật thì bạn không nên học với họ, phải không? Cái đó nhất định sẽ bị mắc lừa. Ở trong Phật Pháp không có gì bí mật. Ở trong Phật Pháp có một tông phái gọi là Mật Tông. Chữ mật đó không phải là bí mật, mà là thâm mật. Đạo lý của nó rất sâu, người sơ học rất khó lý giải, cho nên nó gọi là thâm mật, chứ không phải là bí mật. Ở trong Phật Pháp tuyệt đối không có gì bí mật. Tâm của Phật thanh tịnh, chánh đại quang minh, không có việc gì không thể nói cho người biết. Cái này chúng ta nhất định phải biết. Kinh lại nói: cuồng tâm không ngừng, ngừng tức Bồ Đề. Đây cũng là điều mà trong Kinh Lăng Nghiêm đã nói. Cuồng tâm chính là vọng tưởng, chính là vọng niệm. Vọng niệm, phàm phu đây vọng niệm không ngừng. Vọng niệm rất nhiều. Đây gọi là phàm phu. Nếu như cái vọng tưởng này không còn, ngừng rồi, thì liền gọi là Bồ Đề. Có thể thấy cuồng tâm với Bồ Đề là một, không phải là hai. Cuồng tâm là sóng, Bồ Đề là nước, là một sự việc, không phải hai sự việc. Đây là điều chúng ta cần phải hiểu. Vì thế, thực sự dụng công tu hành ở đâu vậy? Chúng ta tu chân thật là ngay nơi vọng. Chúng ta tu tâm thanh tịnh là ngay nơi ô nhiễm. Chúng ta tu tâm bình đẳng là ngay nơi cảnh giới rất không bình đẳng. Là ngay nơi này. Chúng ta tu tâm từ bi là ngay tất cả chỗ không có tâm từ bi, là tu ngay trong cái này. Gạt những cảnh giới này qua một bên. Bạn đến nơi đâu để tu bây giờ? Không có. Không có thật. Chân ở ngay nơi vọng, giác ngay chỗ mê, chánh ngay nơi tà, tịnh ngay chỗ nhiễm. Cái này là trí tuệ chân thật. Đây là dạy chúng ta phương pháp dụng công chân thật. Chỗ được thọ dụng chân thật là ở chỗ này. Không nên hiểu sai đi ý nghĩa. Cho nên kinh điển Đại Thừa, lời khai thị như vậy của Thế Tôn rất nhiều, rất nhiều. Tuy là
cách nói khác nhau, danh tướng dùng không giống nhau, mà tôn chỉ không có sai khác. Ở trong Kinh Kim Cang, ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm, ưng sanh vô sở trụ tâm nhi hành bố thí, đều là cái ý này. Cho nên cổ nhân đọc nhiều kinh Đại Thừa có thể khai trí tuệ. Đọc nhiều là sao? Trong kinh với kinh mà chú giải cho nhau, không cần thiết dùng lời giải thích khác, dùng kinh giải kinh. Xem nhiều rồi bạn sẽ hiểu ngay, lĩnh hội thông rồi, viên dung quán thông. Đầu năm Dân Quốc, cư sĩ Đinh Phúc Bảo, đây là một vị đại đức trong học Phật tại gia. Ông cống hiến rất nhiều cho Phật giáo. Ông cũng đã viết không ít chú giải, đều gọi là thiện chú. Phương pháp mà ông dùng là gì vậy? Đều là dùng kinh văn chú giải kinh văn. Ông dùng kinh chú kinh, không dùng ý riêng của mình, đều là trích dẫn. Trong kinh này nói thế nào, trong kinh kia nói ra làm sao, vị tổ sư này nói thế nào, vị đệ đức kia nói thế nào, không hề dùng một chút ý riêng tư, dùng kinh chú kinh. Cho nên cái thiện chú đó của ông cũng là tư liệu tham khảo rất hay. Những sách này ở Đài Loan đều có lưu hành, không khó tìm thấy. Tôi nghĩ trong thư viện bên này của chúng ta nhất định có. Đây là một loại phương pháp chú giải. Nhưng mà người sơ học nhất định phải biết, trước tiên phải thâm nhập một môn, nhất định phải thiết lập cơ sở sâu dày trên một bộ kinh. Sau đó bạn xem kinh Đại Thừa, có thể tiếp xúc một kinh thì thông hết tất cả các kinh. Nếu như bạn không có cơ sở, bạn xem nhiều rồi, càng xem càng loạn. Họ không thể lĩnh hội thông, càng xem càng loạn, càng xem tín tâm càng biến mất. Phật ở trong kinh này nói thế này, ở trong kinh kia lại nói thế kia. Rốt cuộc cách nói nào thì đúng? Một lúc Ngài nói cái này là không, một lúc Ngài nói là có. Rốt cuộc là không hay là có? Trái lại hoài nghi Thích Ca Mâu Ni Phật, lời nói không có nhất định. Thế là hỏng rồi. Thế là bạn đã hoàn toàn hiểu sai ý nghĩa của Phật rồi. Cho nên nhất định phải đặt nền móng sâu dày ở trên một bộ kinh. Sau đó xem những kinh khác mới có thọ dụng. Thế thì bạn tiếp xúc một kinh là biết mọi kinh, sẽ không hiểu sai đi ý của Phật. Cái này là hiện đại học Phật thông thường bị lỗi ở chỗ này. Nếu không có hạ công phu, chết cứng ở trên một bộ kinh. Cho nên người thế hệ này của chúng ta không bằng người xưa, là ngay cả đầu năm Dân Quốc, những đại đức tại gia xuất gia này, chúng ta cũng không bằng họ. Bạn thấy giống như cư sĩ Giang Dị Nông, cư sĩ Đinh Phúc Bảo. Tại vì sao người ta có thể thành tựu như vậy? Nền tảng của người ta rất sâu dày, có nền móng sâu dày của nhà Nho, lại có nền tảng sâu dày của Phật Pháp, cho nên họ có thể thành tựu. Cái nền tảng này đều là bắt tay làm từ thuộc lòng. Cho nên nếu như không chịu đọc thuộc lòng, bạn muốn cắm rễ vững chắc là rất khó, rất khó. Người hiện nay đều không thích học thuộc lòng, không thích đọc sách. Việc này rất đáng lo. Họ không biết cái hay của học thuộc lòng. Cửa Phật chúng ta, tôi chỉ nhìn thấy một vị lão pháp sư ở Hồng Kông. Ông dạy học trò vẫn dùng biện pháp cũ. Sau khi tôi thấy xong, tôi rất khâm phục. Tôi đi hành lễ riêng biệt, là lão hòa thượng Hải Nhân. Thầy là
Giảng sanh năm 1980. Vào lúc đó thầy hơn 90 tuổi rồi. Khi tôi đến thăm thầy, thầy cũng hơn 90 tuổi. Năm thứ hai thầy đã giảng sanh rồi. Thầy ở Hồng Kông được gọi là vua thủ Lăng Nghiêm, bởi vì thầy là người chuyên học Lăng Nghiêm, chuyên giảng Lăng Nghiêm. Bởi vì tôi vào lúc đó đến Hồng Kông, họ cũng mời tôi đi giảng kinh Lăng Nghiêm. Tôi là kẻ hầu học đi viếng thăm lão pháp sư. Lão pháp sư chỉ có 6 học trò. 6 học trò này không những phải học thuộc kinh Lăng Nghiêm, còn phải học thuộc chú giải. Ngay cả kinh và chú giải tất cả đều phải có thể học rất thuộc, thì thầy mới nhận bạn làm học trò. Cái ngưỡng cửa này rất cao, cho nên chỉ có 6 học trò. Thế nhưng chân thật có thành tựu. Cái Phật Pháp này dạy học nhất định phải như vậy mới có thể bắt rễ. Cho nên hiện nay Phật học viện, rất nhiều Phật học viện, hiện nay cũng không có Phật học viện nào mời tôi dạy nữa. Trước đây còn có Phật học viện đến tìm tôi không dám đi rồi. Bởi vì tôi cũng chịu sự ảnh hưởng của thầy. Tiên sinh phương Đông Mỹ giới thiệu Phật Pháp cho tôi. Đó là vì thầy giỏi. Tiên sinh Phương thường hay nói với tôi, thầy dạy học ở Đài Loan cho qua ngày. Thầy nói làm lầm lỡ con em người ta. Học giả như thế thật sự là đạo đức, học vấn đều là khiến người khâm phục. Còn nói làm lầm lỡ con em người ta, nói thật ra thầy hoàn toàn không làm lầm lỡ con em người ta. Học trò không chịu nghe lời mà, học trò không chịu tiếp nhận chỉ dạy mà. Cái này chúng tôi sau khi nghe xong rất cảm động. Nếu như khi chỉ dạy học trò không thể thật sự được lợi ích, không thể khai ngộ, làm sao xứng đáng với học trò? Học trò không nghe lời thì ta đành phải không dạy thôi, rút lui thôi. Độ tận vô lượng, vô số vô biên chúng sanh. Như thử đại từ đại bi, tắc tham sân nhị độc trừ hỷ. Hậu tuy độ sanh, thực vô sở độ. Bất trước hữu giả, tuy vô sở độ, độ chi bất tức. Bất trước không hỷ, cụ thử diệu tuệ. Si độc diệt trừ hỷ. Sở dĩ phàm phu vô lượng kiếp đến nay cũng làm phàm phu. Nguyên nhân căn bản chính là tham sân si tam độc đang làm mờ ám. Cách nói hiện đại của chúng ta nói là siêu vi trùng. Cái này là nguồn gốc của tất cả siêu vi trùng. Cái rễ này quá sâu rồi. Nền giáo học của Phật Pháp, bất luận là Thế Tôn, cho dù 10 phương 3 đời, tất cả chư Phật Như Lai giáo hóa chúng sanh 10 phương, vẫn là trừ đi cái gốc bệnh của tam độc mà thôi. Trong Kinh Đại Thừa, đặc biệt là pháp môn Bát Nhã, dạy cho chúng ta phương pháp thiện xảo tột cùng. Phần trước đã từng nói qua, chúng ta phải đem cái tâm này mở rộng, đại nhi hóa chi, dạy cho chúng ta rất cụ thể làm thế nào
đem tâm mở rộng ra, giống như chư Phật Như Lai vậy. Độ tận vô lượng vô số vô biên chúng sanh. Câu này các vị vừa xem qua là biết ngay. Cảnh giới của nó là tận hư không khắp pháp giới, không phải hạn chế ở một khu vực. Cái khu vực này của chúng ta, chúng sanh không nhiều. Người trên trái đất chỉ có hơn mấy tỷ người, số lượng rất hữu hạn. Vô lượng vô số vô biên, nói mãi không tận. Tất cả chúng sanh tận hư không khắp pháp giới, phải phát cái tâm lớn như vậy. Đây là đại từ đại bi. Cái tâm như vậy vừa phát ra, ở trong nội tâm của chúng ta, cái tham sân hai độc đó liền biến mất rồi, tan chảy theo tâm lượng rồi. Bạn thử xem, không trừ mà tự nhiên đã biến mất rồi. Làm sao biến mất vậy? Phần trước đã nói chuyển đổi rồi. Chuyển thành đại từ đại bi. Đem cái tâm tham, tâm sân đó, nên đã chuyển thành đại từ đại bi. Tham sân si, tham sân chuyển đổi rồi. Thế thì còn ngu si thì làm thế nào? Câu nói này dưới đây là quan trọng rồi. Tuy độ sanh thực vô sở độ. Đây là trí tuệ chân thật, không dính có. Độ chúng sanh mà thực không có chúng sanh nào được diệt độ, là không dính có. Tuy không có đối tượng độ, mà độ mãi không ngừng. Tất cả chư Phật Như Lai là giống như Thích Ca Mâu Ni Phật vậy. Thế Tôn năm xưa còn tại thế, thì hiện hàng ngày giảng kinh thuyết pháp 49 năm, không hề ngừng nghỉ. Đây chính là độ mãi không ngừng. Mỗi ngày đang làm, chăm chỉ nỗ lực đang làm. Không những miệng nói, Ngài còn thân làm, tự mình gắng sức thực hiện, làm nên tấm gương cho mọi người thấy. Ngôn giáo, thân giáo, hỗ trợ thành tựu cho nhau. Đây là không rơi vào không. Loại hành trì này chính là dạy chúng ta không trụ hai bên có không. Đây chính là nên không chỗ trụ. Không trụ hai bên chính là cái hình mẫu này. Đây là trí tuệ chân thật. Trí tuệ hiện tiền thì ngu si không còn. Đem ngu si chuyển biến thành trí tuệ. Cái pháp này không những khéo léo tài tình, mà còn cao siêu. Chúng ta phải từ những chỗ này mà thể hội, từ những chỗ này mà học tập. Phàm phu ngã kiến trọng, tam độc thâm. Bệnh căn thực do tâm lượng hiệp ải.
tu dĩ quảng đại tâm, trị kỳ bệnh căn, tùng căn bản thượng, giải quyết chư bệnh tự nhiên dị trừ. Chúng ta thử nghĩ mấy câu nói này. Lời mà Ngài nói đích xác là sự thật. Gốc bệnh của phàm phu quả thật đúng là tâm lượng nhỏ hẹp. Khởi tâm động niệm chỉ nghĩ đến bản thân. Xưa nay chưa từng thật sự suy nghĩ gì người khác, đều là nghĩ gì mình. Đây là chúng ta thông thường gọi là tự tư tự lợi. Tự tư tự lợi thì đương nhiên tham sân si tam độc là nghiêm trọng rồi. Cho nên Phật dạy chúng ta đem tâm lượng mở rộng để đối trị cái gốc bệnh này. Cho nên thật sự muốn phát tâm tu hành, thật sự muốn phát tâm ở ngay trong một đời này liễu thoát sanh tử, thoát khỏi luân hồi. Nếu không nương theo phương pháp này để tu, nói thật ra là rất vô cùng khó khăn. Cái phương pháp này chính là Phật chỉ dạy chúng ta khởi tâm động niệm nghĩ gì tất cả chúng sanh. Hay nói cách khác, chính là đem cảnh giới ở trên quả địa của Như Lai làm nên nhân địa tu hành ngày nay của chúng ta. Vừa khởi tâm, vừa động niệm, nhất cử nhất động đều tương ưng với cảnh giới của quả địa Như Lai. Cái này gọi là tu hành lớn. Phần trước nói tu hành lớn, chứng quả lớn. Thế cái gì là lớn? Đây gọi là lớn. Tương ưng với cảnh giới trên quả địa Như Lai, vậy là lớn rồi. Hay nói cách khác, tương ưng với tánh đức. Phần trước gọi là đại từ, đại bi, đại trí, diệu tuệ, đều là trí tuệ, đức năng vốn có trong bổn tánh. Tương ưng với cái này gọi là hạnh lớn. Từ đó cho thấy tâm lớn là điều kiện tiên quyết hàng đầu. Trước tiên phải phát tâm lớn. Đây là giải quyết vấn đề từ trên căn bản. Căn bản giải quyết rồi thì những vấn đề khác đều là cành lá nhỏ nhặt, là rất dễ dàng giải quyết, không còn một khó khăn nào nữa. Nếu căn bản chưa giải quyết mà giải quyết vấn đề trên cành lá là rất vô cùng khó khăn. Giống như một cái cây vậy, chúng ta không biết nhổ bỏ đi từ gốc, chỉ biết cắt tỉa ở trên cành lá. Cắt tỉa rất sạch sẽ rồi, đến mùa xuân năm tới lại nảy mầm, lại phát triển rồi. Thông thường tu hành là phạm cái lỗi này. Cho nên tu hành trên cành lá sẽ không rốt ráo, nó lại phát triển ra tiếp.
Kim Cang Bát Nhã là dạy chúng ta diệt sạch tận gốc. Cái này mới là rốt ráo thật sự. Đại tâm hành nhân, ký bất đăng vô sở duyên cảnh nhi trước không. Trước không tắc vô tùng khởi tu, hữu bất đăng thủ trước. Ư cảnh nhi trước hữu, trước hữu tắc đọa lục đạo. Yếu tại bất trước lưỡng biên hợp hồ trung đạo. Như thử lịch sự luyện tâm, chánh đại tu hành nhập thủ xứ. Chú giải của cư sĩ Giang rất hay. Chú được rất tinh yếu, rất thấu triệt, rất minh bạch. Chúng ta quả thật nhận được không ít thọ dụng. Phát tâm lớn là tu hành lớn. Tu hành lớn phải hai bên có không đều không dính. Thế Tôn khai thị cho chúng ta chỉ là một cái nguyên lý, nguyên tắc. Làm sao đem cái nguyên lý, nguyên tắc này vận dụng vào trong đời sống thường ngày, vận dụng vào chỗ đối nhân sự thế, tiếp vật. Đó mới gọi là công phu đắc lực. Nếu không thì những đạo lý này, những phương pháp này đều dùng không được vào trong đời sống thường ngày của chúng ta. Đây chính là cái gọi là công phu không đắc lực. Lời Phật nói, nếu như không có Đại Đức xưa giải thích tỉ mỉ cho chúng ta rất khó hiểu. Ở chỗ này chú dạy rất hay. Ký bất đăng vô sở duyên cảnh nhi trước không. Dính không là không được tu. Còn tu cái gì? Cho nên tu nhất định phải có duyên, phải có cảnh. Hai cái chữ duyên cảnh này phải nhận thức rõ ràng. Duyên là hoàn cảnh nhân sự. Cảnh thì sao? Là hoàn cảnh vật chất. Cũng chính là nói chúng ta muốn tu hành lớn, không thể xa lìa người, không thể xa lìa xã hội, không thể xa lìa nhân quần, không thể xa lìa cảnh giới ngũ dục lục trần. Hoàn cảnh vật chất này xa lìa liền rơi vào không ngay. Xa lìa rồi bạn đến đâu để tu đây? Thí dụ ở trong bản kinh nói những nhục ba la mật, nếu như không có những người đó hàng ngày nhìn bạn thấy chướng mắt, hàng ngày chửi bạn, hàng ngày kiếm chuyện với bạn, thì bạn đến nơi đâu để tu nhẫn nhục ba la mật đây? Không được tu rồi. Bạn nói tôi đến một nơi không có dấu chân người, vào trong núi sâu tìm một hang động để ở trong đó ngồi tu hành. Như thế thì nhẫn nhục ba la mật bị ngừng ngay chỗ này, không được tu rồi. Có thể thấy không thể xa lìa nhân quần. Thế bố thí ba la mật càng phải như vậy. Xa lìa tất cả đại chúng. Đối tượng bố thí không còn nữa. Bạn thí xả cái gì đây? Bố thí tài, pháp, vô úy đều cần đối tượng. Không được dính không. Nhưng mà lại không được dính có. Dính có liền bị đọa 6 cõi luân hồi.
cần phải hai bên có không đều không dính. Đó chính là nói ở trong cảnh duyên độ mãi không cùng tận, mà tâm địa thanh tịnh, phàm cái gì có tướng đều là hư vọng. Tâm địa không nhiễm mảy bụi, vì là không dính có. Như vậy chính là không dính hai bên có không. Phật Bồ Tát đã làm tấm gương tốt, hình mẫu tốt cho chúng ta. Chúng ta hãy quan sát tỉ mỉ, chăm chỉ học tập. Vậy là hợp với trung đạo rồi. Cái gọi là trung đạo chính là hai bên đều không dính. Thế nhưng các vị phải biết, hai bên này đều không dính rồi. Nếu như ở trong tâm bạn còn có cái trung đạo, đường tôi hiện nay đi là trung đạo, thì xong rồi, bạn lại dính vào trung đạo rồi. Trung đạo lại là một bên, hai bên là một bên, trung đạo lại là một bên, bạn lại dính vào một bên rồi. Trung đạo cũng không có. Đó mới là trung đạo thật sự. Nếu như bạn chấp trước có cái trung đạo là đã không phải trung đạo rồi, vẫn là dính có. Nó có cái trung đạo ở trong đó mà, vẫn là dính có. Cho nên cái ý nghĩ này cũng không được khởi. Ngay chỗ này, dưới đây nói trái sự luyện tâm. Trải là trải qua, từ sớm đến tối, từ mồng 1 đầu năm đến 30 tháng Chạp, từ sơ phát tâm đến thành Phật. Những việc mà bạn trải qua này, ở trong đây mà luyện tâm. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.